Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bộ phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh đã cho ta thấy được hình ảnh một Phú Yên mộc mạc, đơn sơ nhưng vẫn vô cùng hùng vĩ. Thế nhưng bước ra ngoài đời thật, Phú Yên lại ẩn chứa vô vàn những sự thật khiến thế giới phải sốc nặng. Nào có ai nghĩ Phú Yên là nơi có loài ba ba với hình mặt người vô cùng đáng sợ, hay sự tồn tại của ba lão chỉ vừa 22 tuổi. Kỳ quái hơn là người ở đây tranh nhau để mua phân bò, một thứ mà nhiều nơi có cho họ cũng chẳng lấy. Đặc biệt hơn, nơi đây tồn tại nhiều bí ẩn về một hòn đá, nơi duy nhất có sóng ở một vùng rộng lớn. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 15 điều độc lạ Phú Yên sốc đến tận óc nhé. Ba ba hình mặt người. Một gia đình sống ở Phú Yên trong một lần thèm ăn cháo nên đã ghé chợ mua một con ba ba về mần thịt. Nào ngờ chưa kịp mần thì họ phát hiện ra chiếc mai có hình mặt người của nó. Nhiều người làng xóm xung quanh đồn đoán rằng con ba ba này là thần thánh hiển linh. Cũng có tin đồn khác đây là hồn ma báo ứng. Không biết đâu mới là sự thật, nhưng chủ nhà từ khi nuôi con ba ba kỳ dị này đã phải kiệt sức, mất ăn mất ngủ, bởi vì bị những người hiếu kỳ từ xa đến để đòi chiêm ngưỡng ba ba cho bằng được. 14. Người đàn ông có ngón chân to nhất Việt Nam. Ông Đỗ Tấn Tài sinh sống tại Phú Yên gây chú ý vì sở hữu bàn chân có 102. Trong khi ngón cái và ngón bên cạnh có hình dạng bình thường thì ba ngón còn lại của bàn chân trái lại khổng lồ bất thường. Kích thước của ba ngón chân to bằng cổ tay người lớn. Vốn sinh ra bàn chân ông phát triển bình thường như bao người, nhưng bỗng chốc ba ngón chân ngày càng to ra và có thể phát triển thêm nữa. Vì ngón chân siêu to khổng lồ mà cả đời của ông Tấn chẳng thể đi dép được. 13. Món đèn pha đại dương. Phú Yên nổi tiếng với nền ẩm thực đa dạng và độc đáo, thu hút nhiều khách du lịch. Một đặc sản nhất định phải kể đến khi tới đây chắc chắn là món đèn pha đại dương, tên gọi khá đặc biệt của món mắt cá ngừ hầm thuốc bắc. Hiện nay ở những tỉnh khác rất khó để tìm thấy món ăn này vì số lượng cá ngừ dần hạn chế. Tuy nhiên, Phú Yên lại được xem là thủ phủ của loài cá này. Với đội tàu đánh bắt hơn ngàn chiếc mỗi năm và sản lượng cá thu được lên đến hàng ngàn tấn. Với mắt cá ngừ, đây là món ăn cực kỳ bổ dưỡng và thơm ngon. Khi ăn đọng lại vị béo ngọt, đậm đà, tan chảy trong miệng. Nhưng do độ béo cao, nên đây không phải là món có thể ăn nhiều trong một lần. Và không phải ai cũng can đảm ăn hết một con mắt to cứ nhiên chồng chọc vào mình. 12. Hòn đá lạ. Ở thôn Phú Hải, huyện Đông Xuân, tỉnh Phú Yên là khu vực đặc biệt không hề có sóng điện thoại. Nhiều người du lịch hay đến đây công tác thường gặp nhiều khó khăn vì không thể gọi điện thoại hay nhắn tin do mất sóng. Thế nhưng, tại một hòn đá to bằng đòn ngồi xuất hiện trong thôn, chỉ cần ngồi vào đó là người ta có thể bắt được sóng ngay, thậm chí là đầy full vạch. Chưa một ai lý giải được điều kỳ lạ này cho đến nay. Nó như thể một khu phát sóng thu nhỏ, không lọt ra bên ngoài. Hễ ai muốn dùng điện thoại thì phải đến cạnh hòn đá bắt sóng. Nếu rời nửa bước thì lập tức mất mạng. Xem ra để có thể gọi điện nhắn tin, chắc hẳn mọi người phải xếp hàng chờ mệt đây. 11. Tranh nhau mua phân bò. Nói đến phân bò thì ai cũng phải nhăn mặt vì đó là thứ bỏ đi, gặp ai cũng đều né xa. Nhưng đến với Phú Yên, bạn sẽ thường xuyên bắt gặp cảnh tượng phân bò được đúc thành từng bánh tròn, đem phơi rải rác trên các vệ đường. Hình ảnh những con đường chất đầy các bao phân đã quá quen thuộc như con đường hộp sữa. Nếu cảm thấy ngạc nhiên, chắc hẳn bạn chưa biết đến phân bò ở Phú Yên hiện đang là một mặt hàng bán chạy mà nhiều người tranh giành. Hàng loạt đại lý thu mua phân bò nở ra, người dân đua nhau đi mót phân bò về bán. Nhiều nhà nuôi bò cũng nhốt trong chuồng để thu gom được toàn bộ phân. Phân bò sau khi thu gom sẽ được đem phơi khô rồi đóng bao. Các đại lý thường sẽ bán cho những vườn trồng cà phê, trồng thanh long và cả nhà máy phân vi sinh ở Tây Nguyên. Nếu ở Bình Định có thầy lọc dạy Phù Hồ, thì ở Phú Yên có thầy dạy hốt phân bò chuyên nghiệp. Đăng ký vào học sẽ được thầy dạy làm sao hốt phân thành thạo, động tác nhanh nhẹn dứt khoát.
10. Bà lão 22 tuổi. Cô gái tên Như sống tại Phú Yên từ nhỏ đã phải chịu mặc cảm về khuôn mặt già trước tuổi của mình. Năm nay cô nàng chỉ mới 22 tuổi, nhưng nếu không nói thì ai cũng đinh ninh rằng với khuôn mặt này thì ít nhất cũng U60. Dù đã thăm khám chạy chữa khắp nơi, thậm chí là mời thầy về cúng, cũng không thể nào biến gương mặt cô trẻ lại. Nhiều người còn ác ý đồn cô là hiện thân của ma quỷ, gây hại cho gia đình. Tuy bất hạnh là vậy, nhưng cô lại vô cùng nghị lực, biết phấn đấu vươn lên, lấy được tấm bằng đại học danh giá mà nhiều người mơ ước. 9. Côn trùng xâm chiếm. Côn trùng xuất hiện chi chít, dày đặc xếp chồng lên nhau, có lẽ là nỗi khiếp sợ của nhiều người. Vậy mà hình ảnh này đã xuất hiện nhan nhản từ ngoài phố cho đến trong nhà tại Phú Yên. Loài côn trùng chưa rõ danh tính này bỗng nhiên xuất hiện, bám lên tường, quần áo, thức ăn ở khắp các hộ dân. Dù là mọi cách từ phun thuốc, đốt khói, cũng không thể nào xua đuổi được chúng. Mới đây chỉ là Phú Yên, không chừng loài côn trùng này trong tương lai sẽ xâm chiếm đến ngôi nhà của bạn đấy. Tám. Núi đá bia. Núi đá bia là địa danh nổi tiếng của Phú Yên. Đây là ngọn núi cao nhất trong khối núi Đại Lãnh, thuộc dãy núi đèo Cả hùng vĩ. Nơi đây là một bên núi cao hiên ngang sừng sững, một bên là biển mênh mông lồng lộng. Tương truyền, núi đá bia gắn liền với sự kiện nam tiến của vua Lê Thánh Tông hơn 600 năm về trước. Ngài đã từng tiến quân lên đèo Cả và sai lính khắc bia đá nhằm đánh dấu ranh giới giữa hai vương quốc Đại Việt và Chiêm Thành. Cũng từ đó mà ngọn núi được đặt tên là núi bia, hay còn gọi là Thạch Bi Sơn. Trên đỉnh ngọn núi này có một góc đá được khắc tên chùa Bảo Ngọc cùng các tượng Phật thờ. Trong không gian sương mờ vây kín, nó dần trở nên huyền ảo như chốn bồng lai. Không biết những bức tượng đã có từ bao giờ, nhưng hàng năm luôn có người đến đây thờ cúng. Mặt khác, với người Chăm, họ tin rằng dưới chân núi có một đường hầm bí mật do chính họ tạo nên. Theo họ kể lại, khi xưa một vị thủ lĩnh của bộ tộc đã ra lệnh toàn bộ các chiến binh phải thử cung tên, cho tất cả nhắm vào ngọn núi này mà xả. Tất cả các mũi tên đồng loạt bật khỏi dây cung và xuyên thủng núi, tạo thành một đường hầm chạy thẳng ra biển, và chỉ có những người canh giữ mới biết đường vào. Bảy. Cây đỏ. Cây đỏ là một loài cây ăn quả độc đáo gắn liền với cao nguyên văn hóa của Phú Yên. Loại cây này có tên gọi khác là trái dâu đất, trái dâu da hay trái chua. Cuối tháng Chạp là thời kỳ cây đơm hoa kết trái. Khi này thân cây sẽ bao bọc bởi một màu đỏ rực của trái. Cây đỏ được xem là biểu tượng của sự sung túc đầy đủ, nên hầu như nhà nào có vườn cũng sẽ trồng nó. Quả đỏ khi xanh thì có vị chua đặc trưng. Khi trái bắt đầu chín mọng thì sẽ có vị ngọt vô cùng hấp dẫn. 6. Cuốn sách quốc ngữ đầu tiên 372 tuổi. Nhà thờ cổ Mằng Lanh ở Phú Yên là nơi cất giữ cuốn sách quốc ngữ đầu tiên của Việt Nam. Do linh mục Alexandre de Rhodes, cũng là người góp phần trong việc tạo ra chữ quốc ngữ ở nước ta viết, và được in tại Roma năm 1651, tức cuốn sách đã ra đời 372 năm về trước. Cuốn sách này là một tác phẩm văn xuôi phản ánh văn ngữ và ghi lại các phát âm của tiếng Việt vào thế kỷ 17. Đến nay, cuốn sách vẫn được bảo quản cẩn thận tại khu vực hang đá của nhà thờ. 5. Ghềnh đá đĩa. Ghềnh đá đĩa, Phú Yên được công nhận là thắng cảnh thiên nhiên cấp quốc gia và cũng là một di tích quốc gia hết sức đặc biệt. Nhưng ban mắt sẽ cảm thấy ghềnh đá ở đây được tạo nên từ những cột đá xếp chồng lên nhau. Thế nhưng nhiều người thắc mắc không biết bằng cách nào mà đá có thể xếp thẳng đứng và san sát như vậy. Thực chất, đó không phải là cột đá chồng chất, mà là ghềnh đá bị nứt theo mạch dọc, tạo thành những cột thẳng đứng hoặc xiên ngang. Trùng hợp là có những đường nứt ngang, cắt các cột đá thành nhiều khúc, tạo ra một di tích hết sức lạ mắt. 4. Đường quốc lộ. Nếu hỏi rằng đường nào xấu nhất Việt Nam, có lẽ nhiều tay lái sẽ trả lời là đường ở Phú Yên. Đường quốc lộ ở đây không chỉ có ổ gà mà còn đầy rẫy ổ voi, mà là voi ma mút chứ không phải thường. Vừa to, vừa sâu, lại vừa tràn trịt, nên cung đường như thế này quả là ác mộng của mọi phương tiện.
từ xe đạp, xe gắn máy cho đến ô tô, xe tải. Bề mặt lõm trên đường được ví von là những chiếc bẫy của thần chết, khiến ai đi qua cũng phải rén sợ. Tuy nhiên, con đường Phú Yên kể ra cũng có cái lợi, đó là yên tâm rằng tài xế không bao giờ ngủ gục. 3. Bí ẩn 500 ngôi mộ cổ. Ở chuyền phía nam, núi A Mang của Phú Yên là nơi hiện diện của 500 ngôi mộ cổ. Người dân xung quanh gọi là khu mộ hơi, tức là khu mộ người Chăm. Các ngôi mộ được xây chủ yếu từ đá, có 4 hình dạng, đó là hình yên ngựa, mái nhà, búp sen, mai rùa. Tất cả ngôi mộ đều gối đầu về phía đỉnh núi, chân mộ hướng về phía chân núi. Các vết khắc chữ trên mộ đều bị bao mòn, không thể xác nhận danh tính. Ngoài luồng ý kiến cho rằng đây là khu mộ của người Chăm, còn có ý kiến khu mộ này là của người Hoa. Tuy nhiên hiện tại không hề thấy có người đến viếng và tảo mộ. Trong xã cũng không ai nhận đó là tổ tiên mình, nên danh tính của 500 ngôi mộ cổ vẫn còn là ẩn số. 2. Giếng nước Từ Phun. Độc lạ Phú Yên khi giếng nước Từ Phun trào có 102. Hiện tượng này xảy ra ở một khu xóm tại huyện Tuy An, thuộc tỉnh Phú Yên. Trong một lần vô tình khoan giếng, thì dòng nước ngầm từ dưới phun ào ạt, mạnh mẽ như thác mà không có dấu hiệu sắp cạn kiệt. Dù đã lắp ống cao 2 mét, nhưng nước vẫn phun trào ra ngoài, chứng tỏ mặt nước ngầm khu vực này cực kỳ dồi dào. Không chỉ có một, mà cho đến nay toàn xóm đã phát hiện ra 7 giếng nước Từ Phun, khiến người dân khu vực khác không khỏi ghen tị. 1. Chùa San Hô. Chùa Quang Lương là địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng của Phú Yên. Đây là công trình được làm bằng nguyên liệu san hô và gáo dừa. Hơn hết, nơi đây nổi tiếng bởi câu chuyện pho tượng Quan Thế Âm trôi ra từ ngoài khơi đầy huyền bí. Trước khuôn viên chùa, bức tượng Phật Bà Quan Âm được xây dựng nằm giữa hồ Long Ẩn. Tượng nửa chìm nửa nổi trên mặt nước là điểm ấn tượng của ngôi chùa, đã thu hút đông đảo lượt du khách ghé thăm. Phú Yên không ngờ là ẩn chứa nhiều điều thú vị như vậy. Đâu là điều bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận. Đừng quên like, chia sẻ và nhấn vào nút đăng ký kênh để cùng thế giới hôm nay khám phá nhiều điều thú vị xung quanh chúng ta. Xin chào và hẹn gặp lại!